Chào các bạn. Tuần trước thì chúng ta chưa động gì đến phát âm cả đúng không? Tuần này chúng ta sẽ bắt đầu với việc học phát âm, gen phát âm. Và tin vui đây, chúng ta có một phần mềm rất đắc lực để hỗ trợ người học phát âm hàng ngày, đảm bảo là không bao giờ chán luôn. Ok, thì chúng ta có phần mềm đó là voicetube.com here. Các bạn chỉ cần tìm gõ qua Google là thấy ngay. Và các bạn hãy đăng nhập bằng Facebook cho tiện lợi nhé. Sau đó chúng ta sẽ thấy ở đây có những channels này, TED Talks, TED Ed, bla bla. Đó là những bài thuyết trình rất học thuật. Nên là với chúng ta hãy bắt đầu bằng những cái vui vui như là phim, or music, or everyday English, right? Thì sẽ hay hơn nhiều. Và chúng ta cũng có 3 levels khác nhau: Basic, Intermediate and Advanced. Mới đầu học phát âm thì hãy chọn Basic trước nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ chuyển sang Advanced sau. Ok, thì đầu tiên các bạn nhìn ở đây nha, chúng ta có Listening and Speaking. Chúng ta sẽ bắt đầu listen, nghe trước. Và cái hay ở đây là chúng ta sẽ có sẵn phụ đề ở đây. Và mỗi khi chúng ta dừng tại đâu đấy thì người ta cũng sẽ dừng tại đúng cái câu có phụ đề đấy. Khi nghe được câu nào chúng ta hãy nhại lại theo câu đấy nhé. Ví dụ này. Anyway, I had no idea what I wanted to do with my life, and the way I ended up on this path was from a very tragic event. I was maybe 19. I was like maybe 19. And my girlfriend at the time was killed in a car accident. And my girlfriend at the time was killed in a car accident. And I passed the accident, and I didn't know it was her, and I kept going. And I passed the accident, and I didn't know it was her. And I kept going. I found out shortly after that And I found out shortly after that it was her. it was her. And I was living in a basement apartment. And I was living in a basement apartment. No money. I had no money. I had no heat, no air. I had no heat, no air. I had a mattress on the floor. I had a mattress on the floor. And the apartment was infested with fleas. And the apartment was infested with fleas. Các bạn thấy chưa? Chúng ta có một cái rất là hay ở đây đúng không? Chúng ta cứ dừng ở câu nào, nghe xong câu nào thì chúng ta sẽ chúng ta sẽ đọc lại ngay câu đấy. Và tài tình hơn nữa nhé, ở phần speaking này, wait for it. Rồi, please select, click the caption first. Chúng ta sẽ nhấn vào câu đầu tiên. Anyway, I had no idea what I wanted to do with. Đấy, người ta dừng lại chỉ trong một câu này thôi. Và sau đấy chúng ta sẽ ấn vào nút ghi âm này. Anyway, I had no idea what I wanted to do. Anyway, I had no idea what I wanted to do. Anyway, I had no idea what I wanted to do with. Sau đó so sánh lại với câu mà người ta nói đầu tiên. Tiếp tục chuyển sang câu thứ hai. To do with my life and the way. To do with my life and the way. My life and the way. To do with my life and the way. Rồi, câu thứ ba này. The way I ended up on this path. The way I ended up on this path. Safe. The way I ended up on this path. The way I ended up on this path. Các bạn có thể so sánh ngay được, đúng không? Was from a very tragic event. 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 I was maybe 19, and my girlfriend at the. I
I was maybe 19 and my girlfriend was maybe 19 and my girlfriend at the time was killed in a car accident. at the time was killed in a car accident. At the time was killed in a car accident. At the time was killed in a car accident. And I passed the accident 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 and I didn't know it was her and I kept going. And I didn't know it was her and I kept and I didn't know it was her and I didn't know it was her and I kept going. And I found out I kept going and I found out shortly. I kept going and I found out shortly. And I found out shortly after that it was her. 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 And I was living in a basement apartment. And I was living in a basement apartment. And I was living in a basement apartment. I had no money. I had no heat, no air. I had no money. I had no heat, no air. I had no money. I had no heat, no air. I had no money. I had no heat, no air. I had a mattress on the floor and I had a mattress on the floor. I had a mattress on the floor. Apartment was infested with fleas and the apartment was infested with fleas. And the apartment was infested with fleas. Apartment was infested with fleas Rồi, mình chỉ làm thử một đoạn ngắn thế thôi. Sau đấy, chúng ta sẽ nhìn thấy ở đây này, những cái gạch đỏ này là những cái mà chúng ta vừa ghi âm. Nếu chúng ta chọn gạch đỏ, tức là chúng ta không hài lòng với cái đoạn đấy, chúng ta có thể ghi âm lại. Và nếu chúng ta đã hài lòng hết rồi thì bước cuối cùng là download my records, tức là chúng ta sẽ download lại cái sản phẩm của chúng ta sau bao nỗ lực triền miên, đúng không? Và thử nghe sản phẩm của tớ nhé. Anyway, I had no idea what I wanted to do in my life, and the way I ended up on this path was from a very tragic event. I was maybe 19 and my girlfriend at the time was killed in a car accident. And I passed the accident and I didn't know it was her and I kept going and I thought. Ok, vậy là từ giờ chúng ta sẽ có cái này làm công cụ học phát âm. Trong khóa học thì mình sẽ giúp các bạn biết được những cái quy tắc, những cái quy luật làm thế nào để có thể có phát âm chuẩn. Nhưng nó sẽ chỉ là cái quy tắc nếu mà chúng ta không luyện tập. Vậy thôi, các bạn có thể thấy quy tắc đấy ở trên mạng rất nhiều, nhưng chúng ta phải luyện tập thì nó mới thành của mình được. Vậy thì từ bây giờ chúng ta sẽ dùng voice tube trong speaking laser, trong lớp học của chúng ta, để luyện tập để làm thế nào có phát âm thật chuẩn, thật hay. Ok, thì khi mà chúng ta đã download xong sản phẩm của mình rồi thì công việc còn lại là upload lên YouTube hoặc Google Drive để gửi lên cho mình, và các bạn supporter sẽ giúp để check bài hàng ngày cho các bạn. Hoặc thực ra thì chúng ta có thể tự mình học một mình nếu mà chúng ta tự biết so sánh với những câu mà người ta vừa nói, đúng không nào? Vậy thôi, bây giờ đã hơn 2 giờ rồi đấy, và mình phải đi ngủ thôi để bắt đầu cho ngày mới. Ok, cảm ơn các bạn và fighting!